suspension of the Samsung Galaxy Note 7 will not affect the production of Samsung factories in Vietnam. Draft amendments of law on tourism to be discussed. Hello and welcome to this edition of BizLine brought to you by VTV International. You're with me, Lina Pham. And as usual, we'll begin our program by reviewing the economic highlights over the past week. Vietnam's GDP growth reached 6.4% in Q3, bringing total GDP growth in the first 9 months of the year to 5.93%, according to the latest macroeconomic report. Experts have attributed this to the improvements made in the manufacturing sector. Despite the fact that the government has lowered the target growth to between 6.3 and 6.5%, experts believe Q4 growth would have an increase of 8.3% compared to the same period last year. However, many researchers deem this target to be infeasible, considering rising inflation and increased medical charges across 16 provinces. The Ministry of Finance has reported that the state budget revenue for the first 9 months of the year has reached over 70% of the yearly estimate despite the economic recession. Although oil revenues dropped by nearly 42% over the same period last year, the total state budget revenue for the first 9 months remained stable and reached over $28 billion, or some 70% of the yearly estimate. The budget deficit in the same period is over $6 billion, or 60% of the yearly estimate, which is much lower than expected. The Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs has just submitted a proposal to the National Assembly to raise the pension age as an amendment to the new labor law for 2017. The proposal is aimed at raising the pension age from 55 to 60 for women and 60 to 62 for men. The reason for this change is to prevent a budget deficit in the Social Security Fund. Moreover, it is also in response to the aging population in Vietnam. The proposal has resulted in great interest from the public and on social media. The suspension of the Samsung Galaxy Note 7 will not affect the production of Samsung's factory in Vietnam. This has been confirmed by Samsung Vietnam representatives after the company announced it will permanently cease production and sales of the device worldwide. Accordingly, Galaxy Note 7's discontinuation will not have a significant impact on the annual export turnover of Samsung Vietnam this year, as Samsung's factory offers a wide range of devices besides its flagship Note 7. The export turnover of 2016 is expected to exceed last year's figure. The company has informed Note 7 buyers to contact Samsung's agencies and customer centers to borrow a handset for use while the company is recalling the faulty model. The safety recall and refund program will kick off on October the 18th. We have just reviewed some of the economic highlights over the past week. Up next, we'll talk about the draft amendments of law on tourism in our crosstalk. Vietnam's tourism industry over the past few years has witnessed a remarkable growth at around 10% per year under the context of global integration. Meanwhile, the industry's guiding document, the Law on Tourism, was issued in 2005. According to the Vietnam National Administration of Tourism, now is the right time for Vietnam to revise the law and other related policies to create the most favorable conditions for building a smoke-free industry to spearhead the sector while ensuring sustainable development.
So what notable changes will be contained in these documents? We'll now have an in-depth look into the issue as our reporter sits down with Mr. Nguyễn Văn Tuấn, General Director of the Vietnam National Administration of Tourism, to look for answers. But first, let's take a look at the following clip. Over the past 5 years, Vietnam's tourism industry has seen some remarkable figures. In 2015, the number of international arrivals to the country increased by over 57%, while revenue was up more than 250% compared to 2010, according to the Vietnam National Administration of Tourism. The number of domestic tourists also doubled during the 5-year period. In addition, in the first 9 months of 2016, the total number of international visitors to Vietnam reached over 7 million, up 25% compared with the same period last year. Domestic tourists were estimated at 48.8 million passengers. Total revenue reached more than 297 trillion Vietnamese dong, up 20.2% over the same period last year. At a national conference on tourism development held in September, the Prime Minister set a target for the tourism industry to contribute 10 to 20% of GDP and become the key economic sector by 2020. Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Ông có thể chia sẻ thêm về quan điểm chủ trương của chính phủ Việt Nam trong việc phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam vào năm 2020 được không ạ? Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 12 đã đưa ra một cái quan điểm rất là quan trọng là phát huy các cái nguồn lực để phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Trên cơ sở cái nhận thức rằng du lịch cùng với nông nghiệp và công nghệ cao là những lĩnh vực mà Việt Nam của chúng ta rất có ưu thế. Trong cái thời gian vừa qua thì du lịch đã có một cái bước phát triển rất là mạnh, nhanh, tăng trưởng về số lượng và chất lượng. Tuy nhiên rằng cái sự tăng trưởng ấy rõ ràng rằng nó chưa tương xứng với cái nguồn lực, cái tiềm năng mà chúng ta sở hữu cũng như là kỳ vọng của xã hội. Chính phủ đã giao cho Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành có liên quan, các địa phương xây dựng đề án phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Và cái mục tiêu của cái đề án này là làm thế nào để trong thời gian tới du lịch có bước phát triển đột phá và khắc phục được những cái hạn chế yếu kém, nâng cao được cái năng lực cạnh tranh, xác lập cái vai trò du lịch là một cái ngành kinh tế có tính tổng hợp, liên ngành, liên vùng và xã hội hóa cao, có nội dung văn hóa sâu sắc. Và phát triển du lịch thì huy động được các cái nguồn lực trong xã hội để đầu tư hình thành cái hệ thống sản phẩm đa dạng, khác biệt và có khả năng cạnh tranh, có sức hấp dẫn cao, tiến tới hình thành được một số cái địa bàn du lịch trọng điểm của quốc gia và từ đó để định vị và xây dựng được cái thương hiệu điểm đến quốc gia. Vậy mục tiêu được đặt ra trong đề án này là gì thưa ông? Cái mục tiêu của đề án này là đến năm 2020, du lịch Việt Nam cơ bản trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn với những cái nội hàm của một ngành kinh tế mũi nhọn. Và đến năm 2030, Việt Nam trở thành một cái quốc gia có ngành du lịch phát triển trong khu vực và trên thế giới, và du lịch Việt Nam có cái khả năng cạnh tranh cao. Để thực hiện các mục tiêu kể trên thì đã có những nhóm giải pháp nào được đề nghị? Đề án này đề xuất 8 nhóm giải pháp. Thứ nhất là đổi mới và nâng cao cái nhận thức và tư duy về phát triển du lịch. Đây là điều rất quan trọng và là giải pháp đầu tiên. Thứ hai là tái cấu trúc ngành du lịch theo cái định hướng phát triển của một ngành kinh tế tổng hợp nhưng mà vận hành theo cái quy luật thị trường. Thứ ba là đổi mới cái thể chế chính sách để phát triển du lịch. Thứ tư là tăng cường cái nguồn lực đầu tư cho phát triển du lịch về hạ tầng, về cơ sở vật chất kỹ thuật. Thứ năm là đẩy mạnh cái hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch. Trong đó đáng chú ý là sẽ hình thành cái quỹ phát triển du lịch để dành một cái phần lớn cho cái hoạt động quảng bá xúc tiến và huy động các cái nguồn lực, cái sự tham gia của các cái cơ quan có liên quan. Thứ sáu là
tăng cường cái hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch. Thứ bảy là hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp hoạt động để phát huy cái vai trò động lực đối với sự phát triển du lịch. Và thứ 8 là tăng cường cái hoạt động đầu tư phát triển nguồn nhân lực để đáp ứng cho cái nhu cầu phát triển. Vietnam is furthering its economic integration both internationally and regionally, especially in the ASEAN region. The formation of the ASEAN community has created opportunities and challenges for the tourism industry. In August, the Mutual Recognition Arrangement on Tourism Professionals, or MRATP, was officially announced. The agreement creates a consistent mechanism that facilitates the mobility of tourism employees in the region. This is an opportunity, but it also requires Vietnam to improve the quality of its tourism operators to compete with other member countries. Meanwhile, the increase in the number of tourists places greater demands on Vietnam's tourism infrastructure, such as accommodation, tour guides, and creates demand for better tourism services and products. Trong số 8 nhóm giải pháp mà ông vừa đề cập thì hiện nay có một nhóm giải pháp đang rất được quan tâm, đó là việc xây dựng thể chế chính sách để phát triển du lịch thành ngành mũi nhọn đến năm 2020, mà cụ thể đó là việc đổi mới luật du lịch 2005. Thì luật du lịch 2005 từ khi ra đời đến nay đã tạo một cái cơ sở pháp lý rất là rõ ràng và hữu ích cho việc quy định các cái hoạt động du lịch, hoạt động lữ hành tại Việt Nam. Tuy nhiên thì tại sao đến thời điểm này thì chúng ta lại cần phải sửa đổi bộ luật này? Vâng, có thể nói rằng luật du lịch 2005 có hiệu lực từ 1 tháng Giêng năm 2006 thì đến nay đã trải qua hơn 10 năm đi vào cuộc sống, thì đã thực sự phát huy được cái vai trò của một cái bộ luật gốc đối với lĩnh vực du lịch, và nó tạo cái cơ sở pháp lý và các điều kiện rất quan trọng để du lịch chúng ta phát triển đúng định hướng theo cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, đồng thời là hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp cũng như các cái địa phương vận động phát triển. Nhưng sau 10 năm thì có thể nói rằng có rất nhiều vấn đề đặt ra. Trước hết là đất nước chúng ta đã trải qua một cái hành trình phát triển khá dài với những bước tiến rất là lớn, đặc biệt là cái sự hội nhập vào quốc tế, và đòi hỏi chúng ta phải tương thích, có một cái luật du lịch tương thích với các cam kết quốc tế và đáp ứng được cái yêu cầu hội nhập quốc tế. Thứ hai là sau khi cái hiến pháp 2013 được Quốc hội thông qua thì hầu hết các cái lĩnh vực cần phải rà soát để xây dựng mới, hoặc là bổ sung, hoặc là sửa đổi luật du lịch để tương thích với cái tư tưởng chỉ đạo của hiến pháp, cũng như tương thích với cái hệ thống các văn bản và pháp luật có liên quan. Cái điểm thứ ba là có rất nhiều các cái nội dung mà nó bất cập, nó thiếu tính khả thi, nó không còn phù hợp, cho nên đòi hỏi là cần phải sửa đổi. Và điểm thứ tư là đứng trước cái yêu cầu phát triển trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn như là quan điểm của Đại hội Đảng lần thứ 12, thì chúng ta cần phải bổ sung, sửa đổi khá nhiều vấn đề. Vậy thì trong cái dự thảo luật du lịch sửa đổi này thì đâu là những điểm nổi bật mà nó sẽ tạo ra sự khác biệt so với bộ luật cũ ạ? Vâng, có thể nói rằng cái luật du lịch sửa đổi lần này thì sửa đổi khá cơ bản. Sửa đổi khoảng 3/4 số chương và số điều. Những cái nội dung mới thể hiện rõ nhất ở các cái chương và các cái điều. Thứ nhất là về khách du lịch. Bây giờ khách du lịch nội địa và khách du lịch quốc tế là được xác định bình đẳng. Và vì thế cho nên là các cái nội dung liên quan đến cái dịch vụ và điều kiện để phục vụ cho khách du lịch nội địa quốc tế là phải được định vị ở một cái sự công bằng, bình đẳng như nhau. Và những cái quyền lợi, cái sự đảm bảo an toàn và lợi ích của khách du lịch cần phải được đề cao. Trong đó bảo hiểm cho khách du lịch là một cái yêu cầu bắt buộc khi phục vụ khách du lịch. Thứ hai là các cái quy định về quản lý tài nguyên du lịch, về quy hoạch du lịch, nó được tiếp thu sửa đổi theo cái hướng là nó phù hợp với các cái quy định của các cái luật khác về chuyên ngành, cũng như là cái tính khả thi nó rõ hơn, khắc phục những cái hạn chế yếu kém mà luật trước đây bộc lộ, ví dụ như về khu du lịch quốc gia, điểm du lịch quốc gia, về quy hoạch du lịch, về đô thị du lịch, về tuyến du lịch. Những nội dung không cần thiết thì chúng tôi đề xuất là loại bỏ.
Cái điểm thứ ba là về hoạt động kinh doanh lữ hành thì chúng tôi đề xuất là luật sửa đổi đề xuất là lữ hành nội địa và lữ hành quốc tế cần phải được định vị như nhau, theo cái nguyên tắc là khách du lịch quốc tế và khách du lịch nội địa là bình đẳng. Đồng thời cũng tạo điều kiện thông thoáng hơn cho các cái doanh nghiệp lữ hành nội địa cũng như lữ hành quốc tế hoạt động. In Khánh Hòa province, there are only 11 tour guides who can speak Chinese. However, the province welcomed 200,000 Chinese arrival in the first 6 months of this year. The lack of tour guide is caused partly by the requirements of the law on tourism 2005, as people qualified for foreign languages but who don't have a university degree cannot get a license to guide international tourists. Ví dụ như lấy từ cao đẳng trở lên thì được cấp thẻ hướng dẫn viên, trong đó ai có ngoại ngữ tốt về cái ngoại ngữ nào thì cấp theo cái hướng dẫn viên quốc tế của cái ngoại ngữ đó. Phan Ngọc Dương has been a tour guide for about 13 years. He spent 5 years at university to get a bachelor degree, which is one of the requirements to get an inbound tour guide license. We're gonna sit in school about 3 years to study just nothing. But 2 years study outside and 1 year more working as a tour guide, it's gonna be like you learn everything. But the most important to become the tour guide is the practical knowledge by leading the groups outside instead of sitting inside. Đối với nội địa thì tốt nghiệp tối thiểu là phải tốt nghiệp từ hệ trung cấp nghề chuyên nghiệp chính quy trở lên và cao nhất là bậc đại học. Hướng dẫn viên quốc tế thì bắt buộc phải đã tốt nghiệp đại học và đã có chứng chỉ hướng dẫn viên quốc tế 1 tháng trở lên và sẽ đi học một khóa để được Tổng cục Du lịch cấp chứng chỉ. Thực ra bằng cấp nó cũng chỉ là một phần thôi, còn cái quan trọng nhất đối với người hướng dẫn viên đi tìm việc nó chính là vẫn là cái tâm và cái sự xử lý tình huống trong quá trình làm việc. Luật du lịch năm 2005 thì hiện quy định các hướng dẫn viên du lịch tại Việt Nam cần phải có bằng cấp, cụ thể là phải tốt nghiệp đại học và sở hữu ngoại ngữ. Đối với hướng dẫn viên du lịch quốc tế, có một thực tế là có những hướng dẫn viên du lịch lành nghề thông thạo ngoại ngữ, tuy nhiên họ lại không thể đáp ứng yêu cầu của luật du lịch năm 2005. Vậy thì chúng ta nên có những chính sách như thế nào để tạo điều kiện cho những hướng dẫn viên du lịch như vậy? Trước đây là yêu cầu là phải có cái trình độ đại học chuyên ngành về hướng dẫn viên, hoặc nếu đại học các cái chuyên ngành khác thì phải có chứng chỉ hành nghề về chứng chỉ đào tạo về nghiệp vụ hướng dẫn du lịch. Thế và đối với hướng dẫn viên du lịch quốc tế phải có cái ngoại ngữ đáp ứng cái yêu cầu hướng dẫn viên cho người nước ngoài. Với một quan điểm tiếp cận là hướng dẫn viên là một nghề, cho nên là cái hệ thống đào tạo của chúng ta từ trung cấp, đại học, cao đẳng và đại học thì đều có cái chương trình đào tạo là nghề hướng dẫn du lịch 18 tháng cho đến 24 tháng hoặc 3 năm hoặc là 4 năm. Thì bây giờ cái điều kiện đặt ra là chỉ cần là được đào tạo chuyên ngành hướng dẫn du lịch ở trình độ trung cấp trở lên. Và nếu là đào tạo ở lĩnh vực khác thì trình độ cao đẳng và có cái chứng chỉ nghiệp vụ về hướng dẫn du lịch và chứng chỉ ngoại ngữ khi mà hướng dẫn cho khách quốc tế. Cái điều này sẽ tạo ra nhiều cái cơ hội cho những người đào tạo nghề được có việc làm. Thứ hai là đáp ứng cái sự thiếu hụt về số lượng và chất lượng. This is the first time Karen Duncan has come to Vietnam. Besides the interesting and different experiences she has received, this British tourist was also impressed by the hotel she is staying in. The hotel itself is a really nice standard, and they're very friendly. The English spoken is very good, and the service level is excellent. So that's good. According to some travel agencies, accommodation in Vietnam has seen some improvements that meets the demands of both domestic and international visitors. Cơ sở lưu trú cũng như nhà hàng ăn uống ở Việt Nam trong 3 năm qua thì du lịch ở Việt Nam rất phát triển, được sự đầu tư của các nhà đầu tư nước ngoài cũng như các nhà đầu tư trong nước. Phòng ốc rất đảm bảo cho khách nội địa cũng như khách quốc tế trong những cái dịp cao điểm mùa hè cũng như các ngày lễ, ngày Tết để vẫn đảm bảo được cái số phòng ốc tiêu chuẩn cho khách.
According to the Vietnam National Administration of Tourism, as of 2015, there were 18,800 accommodation spots for tourists across the country. Among those, 747 were ranked as 3 to 5 stars. Vâng, vậy thì việc thẩm định, đánh giá và xếp hạng các cơ sở lưu trú hay là cơ sở hạ tầng tại Việt Nam thì cũng là một động lực giúp cho ngành du lịch Việt Nam trở nên minh bạch hơn và cũng là một nguồn tham khảo đáng tin cậy cho du khách. Vậy thì việc đánh giá và xếp hạng này đang được thực hiện ra sao thưa ông? Trước đây thì cái việc thẩm định và công nhận hạng sao cho hệ thống cơ sở lưu trú là một quy định bắt buộc. Và cứ 3 năm, sau 3 năm thì tái thẩm định. Nhưng luật sửa đổi đề xuất là không thẩm định bắt buộc mà theo nguyên tắc tự nguyện. Nếu mà khách sạn và cơ sở lưu trú có nhu cầu thẩm định và xếp hạng sao thì cơ quan có thẩm quyền sẽ thực hiện cái thủ tục đó. Và cái việc tái thẩm định không bắt buộc nếu không có nhu cầu. Vậy đây có phải là một điểm mới trong cách thức quản lý và tư duy quản lý các cơ sở lưu trú du lịch không ạ? Trên thực tế thì đây là một cái việc mà thực hiện một cái tư tưởng là tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp. Nhưng doanh nghiệp không thể tự mình phong sao cho mình. Doanh nghiệp không thể tự quảng bá cho du mình theo cái hạng sao nào nếu như không được cơ quan có thẩm quyền xác nhận cái điều đó. Cho nên nếu doanh nghiệp muốn xây dựng được cái hình ảnh, cái thương hiệu, cái uy tín và cái cấp độ về chất lượng sản phẩm thì chắc chắn doanh nghiệp phải đề xuất để cơ quan có thẩm quyền sẽ tiến hành cái việc thẩm định như thế. Cho nên là chúng ta tạo điều kiện cho doanh nghiệp nhưng vẫn quản lý. Và khi cái quá trình vận hành như thế, nếu mà công tác thanh tra kiểm tra của cơ quan nhà nước cũng như hiệp hội du lịch thì phát hiện thấy không đảm bảo chất lượng thì có thể tiến hành thu hồi quyết định. Chúng tôi cho rằng nó đổi mới rất là cơ bản. Ngoài ra thì có rất nhiều các cái nội dung khác, như ví dụ như về xúc tiến du lịch, về chính sách phát triển du lịch, đặc biệt là cái quỹ hỗ trợ phát triển du lịch sẽ được xác lập ở trong luật, là những vấn đề rất là mới. Và chúng tôi hy vọng rằng với những cái đổi mới cơ bản về cách tiếp cận, về tư duy, về nhận thức và về cái phương pháp và cái nội dung cụ thể trong cái luật du lịch sửa đổi như thế thì nếu được Quốc hội chấp thuận và thông qua thì luật du lịch sửa đổi có thể nói rằng sẽ là một cái động lực mới, vừa là cơ sở pháp lý, vừa là những cái điều kiện rất là cơ bản để tạo điều kiện thuận lợi cho du lịch phát triển. Đặc biệt là các cái đề cao các cái vai trò của doanh nghiệp du lịch, của các cái địa phương và tăng cường cái hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch. Besides amendments in the tourism law, the government has also constructed a strategy on Vietnam's tourism development until 2020 with a vision to 2030, among which are solutions that focus on promoting the country's tourism brands and products. The capital city of Hanoi is attempting to improve its tourism with pedestrian streets around the Hoan Kiem Lake and nearby streets on the weekends. The city is trying to make these pedestrian streets a special product to offer visitors a new experience. Hiện nay thì Sở Công Thương Hà Nội cũng đang phối hợp với các sở ngành và quận để nghiên cứu, và theo cái định hướng thì đó là gì, sẽ mang ra những cái sản phẩm có giá trị và những sản phẩm nghề truyền thống của Hà Nội, cũng như là những cái sản phẩm đặc trưng như là gốm hay như là hàng sơn mài hay như hàng mây che đan, rồi một số các sản phẩm nữa. Meanwhile, the coastal province of Khánh Hòa has promoted its marine tourism with a new product, community tourism in coastal villages. Thì do chính người dân tạo ra cái cuộc sống sẽ tạo nên cái sản phẩm du lịch, cho nên là cái du lịch cộng đồng, cái du lịch bền vững, cái du lịch có trách nhiệm là rất quan trọng với cái xu thế bây giờ, nhất là du lịch biển đảo của chúng ta. There are just two typical tourism products that Vietnam is focusing on, and the quality and value of those products need to be paid attention to. Một cái sản phẩm du lịch có thể cạnh tranh được một cách bền vững lâu dài thì cần phải tập trung vào cái đặc điểm giá trị chứ không phải là giá cả. Và cái giá trị đó nó là những cái yếu tố mà nó gắn liền với cái sản phẩm, gắn liền với cái điểm đến, và nó cái giá trị bền vững, nó phải trong cái bối cảnh hội nhập quốc tế. In order to develop diverse and unique tourism products, localities are suggested to raise awareness of their own strengths and advantages.
Rõ ràng đối với một đất nước có địa hình địa thế đa dạng như Việt Nam cũng như là rất nhiều lợi thế về cảnh quan hay là văn hóa hay truyền thống thì việc phát triển một thương hiệu du lịch chung là rất khó. Vậy thì các chính sách hiện tại đang quy định về việc phát triển thương hiệu du lịch Việt Nam như thế nào? Trong cái chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ xác định thì Việt Nam của chúng ta sẽ định vị và phát triển 4 cái dòng sản phẩm chính dựa trên những cái tài nguyên du lịch nổi bật và khác biệt mà Việt Nam chúng ta sở hữu, phân bố suốt dọc cái chiều dài đất nước. 4 cái dòng sản phẩm chính đó là sản phẩm du lịch biển, dòng sản phẩm du lịch văn hóa, dòng sản phẩm du lịch sinh thái và dòng sản phẩm du lịch thành phố. Ngoài ra thì chúng ta có những cái sản phẩm du lịch chuyên biệt. Và tiếp theo cái chiến lược phát triển du lịch Việt Nam thì chúng tôi đã xây dựng cái chiến lược phát triển sản phẩm và chiến lược phát triển thương hiệu để trình Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phê duyệt. Và hai cái chiến lược này đã được phê duyệt trong thời gian vừa qua và đang được phổ biến và phát triển. Nhưng cái điều quan trọng là chúng ta phải phổ biến nó, đưa nó thành cái nhận thức của các cái địa phương, nhất là những địa bàn du lịch trọng điểm của các cái doanh nghiệp, để từ đó mỗi một địa phương, mỗi một doanh nghiệp định vị và xác lập cho mình, tập trung các nguồn lực đầu tư để phát triển cái sản phẩm cho nó phù hợp dựa trên những cái giá trị nổi bật, những tài nguyên nổi bật và những cái giá trị khác biệt mà mỗi một cái địa phương sở hữu. Trong những năm qua thì ngành du lịch Việt Nam đã có rất nhiều nỗ lực trong việc tạo ra các sản phẩm du lịch khác biệt. Một trong số đó là việc giới thiệu hình ảnh Việt Nam Timeless Charm, Việt Nam vẻ đẹp bất tận. Vậy thì vấn đề ở đây là làm thế nào để đưa hình ảnh này trở nên được nhận thức rõ ràng trong công chúng và gây được ấn tượng mạnh. Biểu trưng của du lịch Việt Nam là Việt Nam vẻ đẹp bất tận, Việt Nam Timeless Charm thì đã được phê duyệt và chính thức phổ biến để triển khai trên phạm vi toàn quốc từ năm 2011. Và cho đến từ đó cho đến nay thì Tổng cục Du lịch đã nhất quán và tập trung rất là nhiều cái công việc để mà xây dựng cái bộ nhận diện thương hiệu, định vị cái hình ảnh, định vị thương hiệu, rồi hướng dẫn các địa phương, các cái doanh nghiệp thống nhất trong một cái định hướng chung về sản phẩm, về thương hiệu như vậy để mà quảng bá cho du lịch Việt Nam trên cả cấp độ là quảng bá cái điểm đến quốc gia, thương hiệu quốc gia, quảng bá và xúc tiến cái thương hiệu điểm đến địa phương. Vậy luật du lịch và các văn bản liên quan dự kiến sẽ chính thức có hiệu lực khi nào để kịp thời thúc đẩy ngành du lịch Việt Nam trở thành ngành kinh tế mũi nhọn vào năm 2020 thưa ông? Việc xây dựng cái luật du lịch sửa đổi nó là một quá trình mà chúng tôi đã triển khai trong suốt 2 năm vừa qua với những cái bước đi có thể nói là dày đặc và rất là thận trọng. Chúng tôi đã lấy ý kiến của các địa phương, các doanh nghiệp, các bên liên quan về những cái nội dung cần phải sửa đổi, bổ sung trong cái luật du lịch lần này. Sau đó thì chúng tôi chủ trì họp rất nhiều các cái phiên kỹ thuật để mà xây dựng cái dự thảo, và cho đến bây giờ thì là dự thảo lần thứ 7. Sau đó thì chúng tôi tiến hành tiếp thu, sửa đổi, bổ sung, đồng thời với cái việc đánh giá cái tác động của luật du lịch, tham vấn ý kiến của chuyên gia quốc tế, nghiên cứu dịch thuật, nghiên cứu một số cái luật du lịch của các cái nước và tiến hành các cái bước thẩm tra theo cái quy định. Cho đến tháng 9 thì chúng tôi đã hoàn tất toàn bộ cái hồ sơ của dự án luật du lịch sửa đổi với 12 cái hồ sơ để trình chính phủ. Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện là thành viên của chính phủ, thay mặt chính phủ ký tờ trình lên Quốc hội. Và trong cái tháng 9 vừa qua thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp cho ý kiến và chính thức nhất trí là đưa ra xin ý kiến lần đầu cái dự án luật du lịch sửa đổi tại cái kỳ họp lần thứ 2 vào tháng 10, tháng 11 2016. Và sau cái kỳ họp này thì chúng tôi sẽ tiến hành rà soát, đánh giá, tiếp thu một cách tổng thể tất cả các ý kiến của các đại biểu Quốc hội, của các cái bên có liên quan để sửa đổi hoàn thiện lần cuối cùng. Sau đó trình để xin ý kiến Quốc hội cho ý kiến để thông qua vào kỳ họp thứ 3
dự kiến vào tháng 6 năm 2017. Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. The amendments to the law on tourism are expected to contribute to promoting the tourism industry by creating a fair business environment for both domestic and foreign travel agencies, enhancing human resources, as well as improving services, accommodation, and other infrastructure to meet regional and international standards. However, in order to make those amendments work effectively, authorities say that it needs the effort of the government, businesses, and other stakeholders. Meanwhile, the government is also working on measures to develop tourism products and thereby fulfill the aim to make tourism a key economic sector by 2020. The draft amendments to the law on tourism will be discussed at the upcoming plenary session of the 14th National Assembly that will kick off on October the 20th. We will keep you updated on this. For now, that's all for this episode of BizLine. Thank you very much for watching. You can always rewatch our program at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.